Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Hạ sư thúc à, tình hình là như vậy đó. Tên ma đầu đó hoành hành bá đạo, hạ sát kẻ vô tội, tự ý sử dụng cấm thuật ở thế tục. Mong sư thúc hạ trừ mà lệnh, triệu tập các lối đi bí cảnh cùng nhau tiêu diệt kẻ này. Nếu sự việc đúng như lời người nói, kẻ này của thực tội ác tay trời, trật tự thế gian tuyệt đối không được tùy ý phá hoại. Đi đi, đa tạ sư thúc. Trừ ma lệnh 100 năm chưa động hừ. Lần này tên ma đầu đó có chắc cánh cũng khó thoát. Trưởng giáo sư huynh, thương thế của huynh đã bình phục rồi sao? Đâu có dễ dàng như vậy. Vậy hôm nay huynh xuất quan chắc là có việc quan trọng cần dặn dò. Lai lịch của đám người mặc áo bào đen đó đã điều tra rõ chưa? Vẫn chưa, hành tung của bọn chúng rất bí ẩn. Đến không dấu vết, đi chẳng thấy hình. Chúng ta đã truy tra hồi lâu, nhưng ngay cả nơi đến cuối cùng của bọn chúng cũng không biết. Liệu có phải là những động phủ bí cảnh thượng cổ nhất lưu không? Những thực thể cổ xưa mà chúng ta chưa từng tiếp xúc qua. Bí cảnh thượng cổ có vô số thiên tài địa bảo, sao có thể đến cướp chút đồ này của chúng ta? Vậy có khi nào là thế lực đến từ thượng giới? Tuyệt đối không thể nào. Lối đi dẫn đến thượng giới đã hoàn toàn đóng lại từ nghìn năm trước rồi. Vậy lối đi đó còn ngày mở lại không? Vừa rồi ngươi đã dùng đến chư ma lệnh là vì ở Ninh Thành có một ma đầu đang gây náo loạn xôn xao ở thế tục, làm kinh động đến trật tự thế gian. Minh Thành có biết danh tính người này, dường như họ Lục. Người hãy cùng Long tộc đích thân đi một chuyến đi. Sư huynh, chút chuyện nhỏ này, đi đi. Thế tục là căn cơ của giới tu hành, không thể loạn được. Trưởng giáo sư huynh. Anh Di Đà Phật. Thí chủ buông hạ đồ chơi, lập địa thành Phật. Nghiệp chướng quá nặng tất bị trời phạt. Dù sao cũng không phải chuyện tốt đẹp gì. Vãi trưởng. Vãi trưởng. Đường là Phương Trượng thiếu lâm, binh khí quá sớm. Trong đầu chỉ toàn chứa mấy thứ này thôi sao? Đừng phản kháng, ngoan ngoãn là tốt nhất. Hắn rốt cuộc đang tìm cái gì vậy? Không biết, muốn biết cái gì thì anh cứ hỏi đi chứ. Chỉ biết hạ sát người thôi, anh hỏi đi xem nào. Chúng tôi đâu có bảo là không nói. Đi tiêu diệt gia đình họ Lục ở Ninh Thành đi. Làm cho sạch sẽ, đừng để lại dấu vết. Rõ, đệ tử đã hiểu. Lục gia ở Ninh Thành có vật gia truyền chứa đựng đại kỷ nguyên. Ngươi tìm thấy chưa? Tốt lắm, thu phóng tự nhiên rồi. Hi hi, luyện mấy ngày rồi, nếu còn không được thì thật không còn gì để nói. Quyền trượng đã điều tra ra rồi. Chính là kẻ này giả mạo tin tức, mượn tay người nhà họ Đường hại chết cả nhà. Tha mạng với, các người rốt cuộc là ai? Tôi rốt cuộc đã đắc tội gì các người chứ? Lục gia ở Ninh Thành, đã nhớ ra chưa? Thì ra là ngươi. Năm đó rõ ràng đã nói rồi, sau khi xong việc sẽ phái người đến tiếp dẫn. Tại sao đến nay lại im hơi lặng tiếng? Đệ tử làm theo lệnh của tiên sư thượng giới xử lý công việc. Tại sao mãi vẫn không chịu tiếp dẫn? Thọ nguyên của đệ tử sắp hết rồi, rất cần tiên đan để kéo dài mạng sống, cầu xin tiên sư xót thương. Thứ yếu. Thủy Nguyên Anh, đây là cao thủ cấp bậc Nguyên Anh sao? Làm sao có thể chứ? Trên trái đất sao có thể tồn tại thực thể như thế này được? Không biết vị tiền bối nào đã hạ cổ đến Côn Luân. Văn bối Ngự Tu Tử không kịp đón tiếp từ xa, mong tiền bối thứ tội. Thứ tội thì không cần đâu, hôm nay người chắc chắn phải mất mạng. Tiền bối thật khéo đùa. Vãn bối và tiền bối chưa từng gặp mặt, liệu có hiểu lầm gì không? Lục gia ở Ninh Thành. Ngươi chính là tên ma đầu quấy nhiễu thế tục ở Ninh Thành đó sao? Được rồi, kẻ sắp mất mạng không cần biết quá nhiều. Đợi ta lục sát xong bí mật trong thần hồn của ngươi, sẽ tiễn ngươi lên đường. Còn về những người khác ở Côn Luân, ta sẽ cho bọn chúng đi cùng ngươi. Đừng, đệ tử tông môn đều vô tội cả.
Cầu xin tiền bối giơ cao đánh khẽ. Tha cho bọn họ. Xin lỗi, phong cách làm việc của ta là vậy. Một là không làm, hai là làm phải nhổ tận gốc. Tiền bối tha mạng. Cầu xin tiền bối xót thương. Kim đan hậu kỳ tự bạo toàn lực. Dù là cường giả Nguyên Anh cũng chưa chắc bảo toàn được tính mạng. Đi hẹo đi. Sư hồn. Mệnh lệnh từ thượng giới của thực hết bộ này đến bộ khác, mãi chẳng dứt. Lẽ ra không phải nhắm vào mình. Chẳng lẽ mục tiêu là bố mẹ? Nhưng họ rõ ràng chỉ là những doanh nhân bình thường. Sao có thể dính dáng đến thượng giới được? Kẻ nào dám xông vào Côn Luân? Lúc đầu chỉ cứ ngỡ bố mẹ vì không chịu nổi áp lực mà tuyệt vọng nghĩ quẩn. Chưa từng có chút nghi ngờ, giờ đây điều tra từng tầng một. Đằng sau chuyện này lại liên quan đến Côn Luân và một chuỗi bí mật kinh thiên động địa ở thượng giới. Bên giới này rốt cuộc ẩn chứa cái gì? Trống không, không có hài cốt, không có quần áo, chỉ có người giấy. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Chính là chỗ này, nơi ở của chủ tịch tập đoàn Lục Thị. Tin tức truyền về không những Lục ra mất, mà thành phố này sẽ hoàn toàn bị xóa sổ khỏi bản đồ. Nếu vậy thì chúng ta cũng sẽ phải chôn cùng mất. Vì Đại O Quốc, chút hy sinh này có là gì? Nhanh chóng xác nhận mục tiêu, đừng đánh động. Anh rể vẫn chưa về sao à? Không sao, đại ca huyết hồn bảo anh ấy ra ngoài giải quyết chút việc. Đợi cơm nước xong xuôi chắc anh ấy cũng vừa về tới. Cậu còn dám nói thế à? Suốt ngày trốn trong bí cảnh tu tiên, còn nghiện hơn cả chơi điện thoại hồi xưa. Không thể dính chút khói bụi trần gian sao? Chị xem trên tivi mấy người tu tiên ấy, tu đến cuối cùng ai nấy đều lạnh lùng. Lục thần bất nhận. Chị xem anh rể tu vi cao như vậy mà vẫn ổn đấy thôi. Cũng đâu có lục thần bất nhận đâu. Đó là vì trong lòng anh rể có chị và luôn lo lắng cho Mặc Mặc nên mới không bị làm đường lạc lối. Thì mọi người cũng là mối bận tâm của em mà. Sao vậy? Không có gì. Bên ngoài có mấy tên lén lút. Có gì đó không ổn. Mọi người cứ ở trong nhà đừng cử động lung tung. Em ra ngoài xem sao. Có cần báo cho anh rể không? Một mình em. Yên tâm đi chị. Em đã luyện khí tầng 4 rồi. Lại có nhân hoàng phiên trong tay. Trên đời này chẳng mấy người làm em bị thương được đâu. Ra đây đi. Đừng có trốn chui trốn lủi nữa. Bắt người thân nhất của Lục Ly làm con tin cũng là một quân bài mặc cả không tồi. Ra tay, đau quá. Chút tài mọn. Tên khốn. Ngon thì đánh đi, lên hết cả lũ đi. Tìm thấy rồi, cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Chỉ là lá cờ này sao lại nhỏ thế nhỉ? Chính là nó, chính là vị trí này không sai đâu. Thứ quái quỷ gì vậy? Chắc chắn không phải chuyện tốt lành gì. Bệ hạ, có tin tức rồi. Mấy người chỉ đem người truyền tín hiệu về. Đã xác nhận được vị trí của hắn. Lúc này đang ở Ninh Thành, Hoa Quốc. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Kích hoạt tất cả tên lửa bố trí ở hướng xung kích. Phóng ngay lập tức. Bệ hạ, xin hãy suy xét kỹ. Một khi phát động tấn công tên lửa, hai nước sẽ rơi vào tình thế một mất một còn. Với quốc lực của chúng ta, đối kháng trực diện căn bản không có cơ hội thắng. Chưa chắc đã thua. Hơn nữa nước Mỹ tuyệt đối sẽ không đứng nhìn. Chúng ta làm theo những gì họ bảo. Cơ hội không thể bỏ lỡ. Thi hành mệnh lệnh. Hai đầu đạn hạt nhân đã phóng đi. Dù tu vi của ngươi có thông thiên cũng chắc chắn phải bay màu. Lần này ta xem ngươi còn chạy đường nào. Báo cáo, phát hiện phóng tên lửa quy mô lớn từ hướng xung kích. Số lượng khoảng 34,0 quả, đang bay về phía vùng ven biển nước ta.
Kích hoạt hệ thống đánh chặn tên lửa toàn cầu thiên khung. Không xong rồi, có 2 của tên lửa đột phá phòng tuyến bên ngoài, tốc độ vượt xa ngưỡng đánh chặn. Quỹ đạo cực kỳ hung hãn. Phát hiện phản ứng phóng xạ cực mạnh. Là 2 đầu đạn hạt nhân lên lục địa. Tốc độ bao nhiêu? Mach 30, căn bản không kịp đánh chặn lần 2. Theo quỹ đạo hiện tại, dự kiến 2 phút nữa sẽ tới Ninh Thành. Đám chó đẻ Ao quốc này dám xâm phạm Hoa quốc ta. Vậy thì kết nối với bộ chỉ huy tối cao yêu cầu của tôi, tiến hành phản công hạt nhân toàn diện lên nước Hoa. Sao thế? Sắc mặt tệ vậy? Không sao, trong mộ của bố mẹ chỉ có 2 người giấy thế thân. Vậy song thân đã nuôi dưỡng mình hơn 20 năm qua. Rốt cuộc là gì? Là con rối hay là phân thân của họ? Anh rể, cuối cùng anh cũng về rồi. Sao vậy? Nhân hoàng phiên của em có vấn đề à? Vừa nãy thu mấy người, lá cờ có gì đó không đúng. Chỉ là hút vài hồn phách thôi mà. Hiện khí tím là bình thường, không phải khí tím. Em đã làm gì? Em ơi, em không làm gì cả. Chỉ thu 5 người Ao quốc thôi. Thật sự chỉ 5 người. 5 người Ao quốc. Ừ, đúng 5 người. Bọn chúng lén lút quanh quẩn ngoài sân. Bị em phát hiện nên em thu luôn. Hồi trước nhân hoàng phiên một hơi nuốt trứng huyết y lầu. Hơn 37,0 sát thủ. Cũng từng hiện lên một tia kim quang cực nhạt. Nhưng so với luồng khí tím đậm đặc của lá cờ thì không đáng kể chút nào. Nên cũng không để tâm. Không ngờ 5 người Ao quốc lại có hiệu quả rõ rệt đến thế. Người Ao quốc đúng là xấu xa đến tận xương tủy rồi. Anh rể, rốt cuộc là sao à? Có phải lá cờ bị hỏng rồi không? Không sao, đó là vì hồn phách em thu vào. Tội ác tày trời, nhân hoàng phiên đã luyện hóa nghiệp chướng vô biên đó, chuyển hóa thành công đức. Nói đơn giản thì đây đều là tinh quang công đức. Tinh quang công đức sao? Vậy là đồ tốt rồi. Nếu mà thu hết cả người Ao quốc vào thì tinh quang này chẳng phải là... Giờ không phải lúc đau buồn. Nước Hoa dám tiên phong dùng vũ khí hạt nhân sát hại con dân Hoa Hạ ta. Hoa Hạ ta không chủ động gây hấn, nhưng cũng tuyệt đối không sợ phiền phức. Tôi đã nhận được chỉ thị tối cao, phản công toàn diện. Hôm nay nhất định phải khiến nước Hoa nợ si dâu phải trả bằng si dâu. Đánh, nợ si dâu trả bằng si dâu. Đợi một chút. Không đúng, địa điểm phát nổ dường như không phải Ninh Thành. Là Quảng Đảo và Trường Kỳ của nước Hoa. Trường Kỳ. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Chuyện này rốt cuộc là sao? Chẳng lẽ là những tu tiên giả của Long tộc ra tay? Nhưng họ thật sự có thể làm được đến mức này sao? Lãnh đạo, chúng ta còn đánh không? Đánh, tại sao không đánh? Tên lửa đã bay vào không phận nước ta rồi. Hành vi trắng trợn thế này sao có thể bỏ qua được? Tuy nhiên có dùng vũ khí hạt nhân hay không, tôi còn cần phải xin ý kiến lần nữa. Các cậu cứ điều động tên lửa thông thường trong kho ra trước, tổ chức một đợt tấn công bão hòa, rõ? Vừa nãy là chuyện gì vậy? Tiếng động lớn quá. Lại động đất à? Bệ hạ, không phải động đất. Vậy tiếng động đó là gì? Chẳng lẽ bom hạt nhân đã trúng mục tiêu? Sóng âm từ vụ nổ Ninh Thành truyền tới đây rồi sao? Bệ hạ, đúng là nổ thật. Nhưng nơi bị nổ là Quảng Đảo và Trường Kỳ. Hai nơi đó lại bị nổ sao? Quảng Đảo và Trường Kỳ, người dám ở đây nói năng bừa bãi. Là thật đó bệ hạ, bên ngoài đều có thể nhìn thấy mây nấm rồi. Hai đó cực lớn, nhìn rất rõ ràng. Bệ hạ, ngài mau tỉnh lại đi. Hoa quốc phản công rồi. Trên dây đã phát hiện hàng chục nghìn điểm đỏ, bình thường đang bay về phía chúng ta. Hàng chục nghìn của hệ thống đánh chặn của chúng ta có hạn, căn bản không chặn nổi nhiều như thế. Bệ hạ, ngài mau dậy nghĩ cách đi. Mau kết nối đường dây nóng với nước Mỹ cho tôi, im miệng. Đây chính là cái hố do bom hạt nhân nổ ra sao? Anh rể, là anh làm đấy à? Không phải, bọn chúng tự ném đấy chứ. Tự ném mà lại ném trúng đầu mình sao? Anh rể, anh đùa em à? Chúng ta đến đây làm gì? Liệu có phóng xạ không nhỉ? Chuyện này sao có thể chứ? Đến cả tòa nhà cũng bị khí hóa rồi. Sao hồn phách vẫn còn ở đây? Hồn phách thuộc về linh thể ở chiều không gian khác. Bom hạt nhân dù mạnh cũng chỉ là sức mạnh ở tầng vật lý, chỉ có thể hủy hoại nhục thân, chứ không hại được linh thể. Đây đều là công đức cả đấy. Công đức vàng kim lấp lánh. Hi hi, được rồi. Cứ bắt đầu siêu độ từ đây đi. Những hồn phách này sẽ sớm tan biến thôi, không được lãng phí.
để lại cho em chút canh với. Linh lực gần như cạn kiệt đã phục hồi rồi, hi hi. Thưa ngài Tổng thống, chúng tôi dù sao cũng là đồng minh của các ngài. Đồng minh thì đồng minh, nhưng cũng phải nhìn vào tình hình thực tế chứ. Hiện tại chúng tôi thực sự không thể dứt ra được. Các ông tự mình chống đỡ một thời gian đi. Rõ, Tổng thống nói có lý, sự viện trợ là... Lần sau nhất định nhé. Bệ hạ, sao rồi? Phía nước Mỹ nói sao à? Lão già đó bảo đang dốc toàn lực đối phó với Ba Tư. Căn bản không điều được binh lực, bảo chúng ta tự lo liệu. Cái gì? Lần trước chẳng phải đã đồng ý đình chiến với Ba Tư rồi sao? Ông ta muốn đình chiến, nhưng Ba Tư không đồng ý nên lại đánh nhau rồi. Nhanh, lập tức kết nối đường dây nóng với Hoa Quốc cho tôi. Chúng tôi sai rồi, chúng tôi sẵn sàng bồi thường, sẵn sàng công khai xin lỗi. Chỉ cần có thể đình chiến, bất cứ điều kiện nào chúng tôi cũng đồng ý. Chỉ trong mười mấy phút ngắn ngủi này, đã có thể sánh ngang với ở Thiên Nam Đại Lục. Khổ tu hàng chục năm trời rồi. Chỗ bên kia thuộc về em hết đó. Rốt cuộc là thế nào? Tại sao phía Hoa Quốc không bắt máy? Bệ hạ, đường dây bên kia luôn bận. Có lẽ là họ không muốn nghe. Biết thế lúc đầu đã nghe lời khuyên của các đại thần vạn vật. Không nên đi trêu chọc bọn họ. Chuyện ơi, chuyện gì thế này? Trời đất tối sầm lại rồi. Siêu nhân mau ra đây đi. Tôi không muốn bay màu đâu. Lời tiên tri của ngự viên đại tế ti đã thành hiện thực rồi. Chẳng lẽ hôm nay định mệnh là phải diệt vong sao? Phương nào có vị phương xa ở trên giang hồ này? Là Thiên Chiếu đại thần, y hệt bức họa trong thần điện. Thần linh thực sự đã giáng lâm rồi, đến để cứu chúng ta. Cầu xin thần linh đại nhân ra tay cứu giúp chúng tôi. Giả thần giả quỷ, được thôi. Hôm nay hãy để bản thần đến tịnh hóa sự ông ấy này. Phá cho ta. Không ơi, không thể nào. Đây chính là món đồ vô của. Thần khí chứa đựng nghìn năm khí vận. Sao có thể dễ dàng bị vỡ vụn như vậy được? Chỉ là một con kiến kim đan hậu kỳ mà cũng dám xưng thần trước mặt bản tọa sao? Đạo hữu có gì từ từ nói. Các sinh linh trên hòn đảo này đều là chất dinh dưỡng mà lão phu nuôi dưỡng nhiều năm qua. Năm xưa ta đồng du tìm kiếm thuốc trường sinh bất tử, đi thuyền trôi dạt trên biển khơi xa thẳm, cửu tử nhất sinh, mới phát hiện ra hòn đảo hẻo lánh này. Hôm nay đại hữu đã ra tay thu gom hồn phách, công đức ít nhất cũng nên chia cho lão phu một nửa mới phải. Nuôi dưỡng một đám súc sinh tàn ác thành tính, tội nghiệt đầy mình như thế này, ngươi cũng đáng bay màu lắm. Kiều Sơ đến rồi. Buông tôi ra, tiền bối tha mạng. Hi hi, đi thôi. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Mọi người đã đi đâu vậy? Vừa nãy cơm còn chưa ăn xong đã vội vã đi rồi. Thằng nhóc này ra ngoài một chuyến. Sao cảm thấy có gì đó hơi khác nhỉ? Chị mau nhìn em này. Thực lực của em sao đột nhiên trở nên mạnh thế này? Hi hi, sau này em có thể bảo vệ mọi người rồi. Cậu giỏi quá đi. Anh rể, giờ em đang ở cảnh giới nào rồi? Nguyên Anh sơ kỳ. Nguyên Anh sơ kỳ sao? Cả một thành phố trường kỳ. Sức mạnh công đức từ hàng triệu hồn phách tịnh hóa mà thành. Tu vi tiến triển vượt bậc là chuyện bình thường. Vậy sao em không giống như trong tiểu thuyết viết nhỉ? Có tâm ma kiếp, rồi lôi kiếp gì đó. Hồi trước xem tiểu thuyết tu tiên cứ hay tưởng ra cảnh mình vượt kiếp. Mây đen phủ đầu, lôi quang vạn trượng, em chắp tay đứng đó, hét lên với bầu trời, mạng của ta do ta quyết định chứ không do trời. Thế mới gọi là ai chứ? Thứ em hấp thụ là sức mạnh công đức do thiên đạo ban tặng, là năng lượng bản nguyên thuần khiết nhất giữa trời đất, tự nhiên sẽ không có kết thúc. Vốn là thiên đạo đang giúp em thăng tiến, còn tới đánh em thì chẳng phải rảnh hơi quá mà. Nếu em thực sự muốn bị sét đánh, thì bây giờ anh có thể thành toàn cho em.
Thôi khỏi ạ, em đùa tí thôi mà. Thể chất của mọi người đã được điều dưỡng ổn thỏa, có thể chịu đựng linh căn nhập thể, chính thức bắt đầu tu luyện rồi. Ây, thật là tốt quá đi. Vừa hay có một đợt linh căn sắp được gửi tới, trong đó có mấy cái phẩm chất khá tốt. Em cứ cảm thấy anh dường như đang sắp xếp mọi chuyện đâu vào đấy vậy. Có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Bố mẹ có lẽ vẫn chưa qua đời, mà đang ở một thế giới khác. Bố chồng mẹ chồng vẫn còn sống sao? Tốt quá rồi, đợi anh đột phá luyện hư cảnh, có lẽ sẽ phải đi tới thế giới đó một chuyến. Bên đó tình hình thế nào vẫn chưa rõ. Mọi người cứ ở lại đây đợi anh về nhé. Bố ơi, bố sắp đi sao? Mặc ngoan, bố chỉ đi xem bên đó tình hình thế nào thôi. Nhiều nhất vài ngày là bố về rồi. Đừng thế chứ, làm như anh không về nữa vậy. Linh căn sắp đến rồi, chuẩn bị một chút đi. Thần tiên, thật sự có thần tiên kìa. Tiên nhân dừng bước, cầu xin thu nhận chúng con làm đồ đệ, cầu tiên nhân trấn giữ. Khổ cực mấy chúng con cũng chịu được, việc gì cũng làm được hết. Hà sư thúc, nhưng dấu vết dưới núi này chắc là do tên nhóc linh thành đó gây ra rồi. Thiên lôi quy mô thế này, dù là cường giả Nguyên Anh cũng chưa chắc đã dẫn động ra nổi đâu nhỉ. Lẽ nào nơi đây có tuyệt thế dị bảo xuất thế, nên mới thu hút thiên địa dị tượng sao? Chúng ta tập hợp hơn 120 tu sĩ, lại có ngài trấn giữ, nhất định có thể tiêu diệt hắn. Đi gặp kẻ sắp mất mạng kia xem sao. Hà sư thúc, chuyện gì vậy? Mau chạy đi. Chỉ thị mới nhất từ cấp trên là không sử dụng bom hạt nhân, nhưng một khi đã đánh thì phải đánh sao cho khiến nước Hoa không còn khả năng đánh trả. Tên lửa tiếp tục đi, đừng dừng lại, đồng thời chú ý đánh chặn, đừng để bị phản kích. Lãnh đạo, có tình hình mới, tất cả hệ thống dẫn đường của chúng ta đều mất dấu mục tiêu tấn công rồi. Cả một hòn đảo lù lù ra đó sao có thể mất dấu được? Vệ tinh đâu? Zeta đâu? Bị nhiễu rồi sao? Lãnh đạo, vâng. Đen đủi thật. Hiện tại có tổng cộng bao nhiêu siêu chiến binh đã hoàn thiện? Thưa Tổng thống, đợt chiến binh cường hóa đầu tiên đã hoàn thành, tổng cộng 5,0 người. Đợt người tiêm chủng thứ hai đang tiếp tục chiêu mộ. Hiện tại, tỷ lệ mất mạng sau khi tiêm huyết thanh được kiểm soát dưới 10%. Rất tốt, ra lệnh cho 5,0 người này xuất phát ngay lập tức. Bây giờ Hoa Quốc và nước Oa đang giao tranh, chính là thời cơ tốt nhất để bí mật xâm nhập vào lãnh thổ Hoa Quốc, phá hủy các đầu mối năng lượng của họ, cơ sở quân sự và các nút chỉ huy, khiến hậu phương của bọn chúng bốc cháy. Rõ, thưa Tổng thống, có tình báo khẩn cấp. Nước Oa sao rồi? Chống đỡ không nổi nhanh thế sao? Không phải là không chống đỡ nổi, mà là nước Oa đã chìm thẳng xuống đáy biển rồi. Ông nói cái gì cơ? Hoa Quốc đã sử dụng vũ khí hạt nhân sao? Để đánh chìm cả một quần đảo thì cần phải có bao nhiêu quả bom hạt nhân mới đủ chứ? Bọn họ điên rồi sao? Không phải bom hạt nhân, mà là một bàn tay vàng khổng lồ bao la vô tận, vệ tinh. Vừa truyền hình ảnh về rồi, ngài nên đích thân xem đi ạ. Một bàn tay tác chìm cả nước Hoa sao? Đây còn là chuyện con người có thể làm được sao? Mau thông báo cho Steve chấm dứt hành động ngay. Chấm dứt lập tức. Rõ. Lãnh đạo, chuyện này rốt cuộc là sao à? Chuyện này tôi sẽ đích thân hỏi Long tộc. Cậu không cần phải bận tâm nữa. Ngoài ra, tất cả những người có mặt hôm nay phải tuyệt đối giữ bí mật, không được tiết lộ ra ngoài dù chỉ nửa chữ. Rõ, còn một việc nữa, hãy thông báo xuống dưới. Trong thời gian im lặng, ngoại trừ các vị trí thiết yếu toàn quốc, tất cả các đơn vị được nghỉ lễ 3 ngày. Rõ, thực hiện ngay lập tức. Cấp trên chỉ thị thế nào? Toàn quốc im lặng ăn mừng, cả nước nghỉ lễ 3 ngày. Tin tức được truyền xuống với tốc độ nhanh nhất. Đài truyền hình và các nền tảng lớn đồng loạt đưa tin. Sau khi nhân hoàng phiên tiến hóa, đến cả thiên lôi cũng chủ động né tránh. Hay là do đã siêu độ hơn 100 triệu ác hồn tích lũy được công đức khổng lồ, khiến thiên đạo cũng phải mở cửa sau cho mình. Được rồi, ổn rồi. Đi thôi. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi. Anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Giờ đi luôn sao? Bố ơi, có thể cho Mặc đi cùng không? Giờ vẫn chưa được sao? Đợi bố sang bên đó xác nhận an toàn đã, rồi sẽ đón mọi người sang.
Được rồi, chăm sóc tốt cho Mặc Mặc nhé. Em sẽ làm vậy, anh về sớm nhé. Anh rể đi đường cẩn thận. Nói với bố mẹ một tiếng, anh không đến chào trực tiếp nữa. Tương tự, em và huyết hồn bảo vệ tốt bên phía trái đất, nhanh nhẹn vào. Yên tâm đi anh rể, em và đại ca huyết hồn nhất định sẽ bảo vệ tốt gia đình. Giờ đây nhân hoàng phiên có thể cách biệt sự áp chế của thiên địa. Nhân cơ hội này đột phá luyện hư cảnh. Luyện hư cảnh đã thành công. Hóa ra là vậy. Cái gọi là phi thăng đài này bản chất chính là một trận pháp truyền tống liên giới siêu lớn. Đường phi thăng này không phải tự nhiên bị cắt đứt, mà là bị người ta dùng đại thần thông cưỡng ép phong ấn. Giọng nói. Nơi này không khí tuy có linh khí lưu động, nhưng lại mỏng manh đến mức không đáng kể. So với tiên cảnh thượng giới trong tưởng tượng lại khác xa như thế. Có món pháp bảo này trong tay, có thể mở lối đi quay về trái đất bất cứ lúc nào. Lá nhân hoàng phiên này, lai lịch còn thần bí khó lường hơn cả ta tưởng tượng. Thằng nhóc kia, luồng sáng thấu trời lúc nãy là bảo vật gì? Giao ra đây, không ngờ vừa đi tuần tra đã đụng ngay cơ duyên lớn thế này. Phong hộ pháp, nơi này là phi thăng đài trong truyền thuyết. Thằng nhóc này, chẳng lẽ là vừa mới phi thăng từ hạ giới lên sao? Láo lếu, phi thăng đài đã bỏ hoang cả nghìn năm, lối đi đã sớm đứt đoạn. Chắc chắn trên người hắn có dị bảo dẫn phát dị tượng. Chết rồi, phải mau chạy thôi. Muốn chạy sao? Ma tu, ngươi là ma tu. Sư hồn, tha cho tôi là hộ pháp của Vạn Pháp Tông. Chúng ta cũng là người trong ma môn, cùng tông cùng nguồn mà. Đại quân cao thủ Vạn Pháp Tông ở ngay gần đây, sẽ đến ngay lập tức. Ngươi dám hạ sát ta, họ tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Dừng tay. Ngươi to gan lắm. Triệu huynh, tên tặc này cứ giao cho lão phu xử lý. Một kẻ vừa mới thăng cấp luyện hư cảnh sơ kỳ mà cũng dám ở trước mặt Vạn Pháp Tông ta làm càn sao? Đến đúng lúc lắm. Quá chậm. Tiếng va chạm. Đây là cái quỷ gì thế này? Luyện hư trung kỳ, rốt cuộc cũng có một đối thủ ra hồn. Tìm đường chết. Khốn kiếp, thằng nhóc này càng đánh càng hăng. Rõ ràng là hắn coi mình là đá mai để rèn luyện thực chiến. Ma khí màu huyết sắc, không xong rồi. Tha mạng ạ sư hồn. Tìm kiếm di tích chiến trường thượng cổ. Một lượng lớn nhẫn chữ vật, công pháp thượng cổ, thần binh pháp bảo, truyền thừa khiếm khuyết. Vừa đặt chân đến thượng giới đã gặp được cơ duyên thế này. Chuyện này không thể dễ dàng bỏ qua được. Có điều thương huyền giới thật sự quá mênh mông. Phi thăng đài bị sức mạnh quy tắc phong ấn, mà vẫn có thể cưỡng ép can thiệp xuống hạ giới, đủ để thấy thực lực đối phương cực mạnh. Tuyệt đối không thể khinh suất. Hiện tại muốn điều tra rõ bố mẹ đang ở đâu, cùng với kẻ đứng sau muốn sát hại cả nhà ta, phải nâng cao thực lực bản thân trước đã. Gia sản của những kẻ này lại phong phú đến vậy. Hơn 10 vạn linh thạch, các loại đan dược và mấy chục cây linh dược nghìn năm. Những thu hoạch này có thể sánh bằng việc ở Thiên Nam Đại Lục cướp bóc liên tiếp mấy đại tông môn rồi. Quả nhiên vẫn là thượng giới hợp với ta hơn.
Đã 500 năm trôi qua rồi. Anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Là hơi thở của lão Lục chịu thương. Đến cả Nguyên Anh cũng không thoát được. Vẫn còn ma khí tàn dư. Kẻ ra tay là ma tu. Là kẻ nào mà to gan thế, dám ở gần Thiên Nguyên Thành, hạ sát trưởng lão của Vạn Pháp Tông chúng ta. Nhị trưởng lão, hung thủ có lẽ vẫn chưa chạy xa. Chúng ta lập tức đuổi theo, nhất định có thể lôi hắn ra. Nơi này không gian loạn lưu dày đặc. Thần thức đi trăm dặm đã bị xé nát, không bắt được bất kỳ hơi thở tàn dư nào. Kẻ này vô cùng xảo quyệt, không chạy trốn vào sâu trong khu mỏ. Đa phần là đã lần vào Thiên Nguyên Thành rồi. Phái một đội tu sĩ vào thành, âm thầm theo dõi chặt chẽ các sàn đấu giá và phường thị. Chỉ cần có kẻ bán đan dược của Vạn Pháp Tông ta, báo cáo ngay lập tức. Rõ. Truyền lệnh xuống. Gần đây thu hẹp nhân lực lại, ưu tiên tìm kiếm lối vào di tích. Chỉ cần chúng ta lấy được trí bảo và truyền thừa bên trong trước, đến lúc đó trấn áp 3 nhà còn lại, thống nhất Thiên Nguyên Thành sẽ chỉ còn là chuyện sớm muộn. Ngoài ra gần đây các cường giả khắp nơi liên tục đổ về Thiên Nguyên Thành, trong đó không thiếu những đại nhân vật chúng ta không chọc vào nổi. Các ngươi hành sự khiêm tốn một chút, tránh mang lại tai họa diệt vong cho tông môn. Rõ. Các ngươi nghe nói gì chưa? Biến động không gian phía khu mỏ ngày càng mạnh. Đã có người tận mắt thấy hình dáng di tích rồi. Có người bảo đó là ảo ảnh thôi. Không đáng tin lắm nhỉ? Tuyệt đối không thể nào. Hình dáng đó rất lạ lẫm, hoàn toàn không phải kiểu kiến trúc thành trì quanh đây. Hơn nữa mấy đại thế lực như Vạn Pháp Tông đều đã tăng thêm nhân lực đến đó thám thính rồi. Xem ra thế này, em là ngày di tích xuất thế không còn xa nữa đâu. Không chỉ có thế lực ở Thiên Nguyên Thành chúng ta, mà thậm chí còn có những lao quái vật từ các châu khác đặc biệt tìm đến. Bảo vật dù có tốt đến đâu, cũng không đến lượt đám tán tu chúng ta đâu. Mấy thế lực lớn đó ăn thịt, chúng ta đến vụn cũng chẳng nhận được. Sợ cái gì, câu duyên phải tìm trong nguy hiểm. Vừa muốn phát tài lại vừa sợ chết. Thế người tu tiên làm gì? Đúng rồi, tụ bảo các tối nay có một buổi đấu giá. Vật phẩm đấu giá cuối cùng là một khối ngọc giản do một cường giả đại thừa kỳ để lại. Bên trong có thể ghi chép công pháp truyền thừa, hoặc cũng có thể là bản đồ di tích. Nghe nói có tên tán tu hóa thần kỳ vừa mới ở phường thị mua được một món pháp bảo cực phẩm, vừa ra cửa đã bị nhắm vào rồi. Cả người lẫn bảo vật đều bay màu luôn rồi. Thế thì ai còn dám đi đấu giá nữa? Không sợ bị nhắm vào à? Người khác sợ chứ tụ bảo các không sợ. Chống lưng của người ta cứng đến mức vô lý, ai dám ở địa bàn của họ làm càn chứ? Bất kể đồ của ngươi từ đâu mà có, họ đều thu hết. Chỉ cần đưa đủ tiền hoa hồng, thân phận lai lịch họ đều không hỏi đến. Tin tức cũng được giữ kín mít. Đúng vậy, nghe nói sau lưng tụ bảo các có lão quái vật đại thừa kỳ chống lưng. Cả Đông vực không mấy ai là không nể mặt. Nghe nói Lục trưởng lão chịu thương của Vạn Pháp Tông, các trưởng lão Tôn Minh đều đã mất rồi. Cái gì? Thật hay giả thế? Đó là 2 vị trưởng lão luyện hư cảnh đấy. Ai dám ở gần Thiên Nguyên Thành động vào người của Vạn Pháp Tông chứ? Còn giả được sao? Anh họ tôi chính là đệ tử nội môn của Vạn Pháp Tông. Giờ cả tông môn đang loạn hết cả lên rồi, đang sục sạo khắp thành tìm hung thủ kìa. Đã bắt được hung thủ chưa? Theo tin tức đáng tin cậy thì hắn đang ở trong thành. Họ còn đưa ra mức treo thưởng 10 vạn linh thạch hạ phẩm. Chỉ cần cung cấp được manh mối về hung thủ là nhận tiền ngay lập tức. 10 vạn linh thạch, chịu trì thật đấy. Đương nhiên rồi, một lúc mất đi 2 vị trưởng lão, nếu không tìm ra hung thủ, sau này làm sao đứng vững được ở Thiên Nguyên Thành nữa. Hay là chúng ta cũng ra ngoài đi dạo thử vận may đi. Nhỡ đâu đụng phải tên hung thủ đó, 10 vạn linh thạch chẳng phải là có trong tay rồi sao? Ngươi tìm cái chết à? Hung thủ hạ sát được 2 vị trưởng lão luyện hư, ít nhất cũng là luyện hư cảnh trung kỳ trở lên, thậm chí có thể mạnh hơn. Cái phần treo thưởng này, ngươi có mạng lấy nhưng không có mạng tiêu đâu. Là thiếu môn chủ Lý Xuyên của Thục môn. Sao hắn lại đến chỗ này, còn có thể làm gì nữa? Đi săn tìm nam sủng chứ gì. Thằng nhóc kia đẹp trai thật đấy. Tiếc là đã bị Lý Xuyên nhắm trúng rồi. Vị huynh đệ này nhìn lạ mặt quá, vừa mới tới Thiên Nguyên Thành sao? Phòng bar trên lầu yên tĩnh lắm, hay là lên đó ngồi một lát? Ta vừa hay sẽ kể cho ngươi nghe về quy tắc và phong tục tập quán trong thành này. Được, mời đi lối này. Á, thiếu môn chủ hỏng rồi. Là song bạch kiếm của Vạn Pháp Tông, bản mệnh phi kiếm của thất trưởng lão Tôn Minh. Vạn Pháp Tông không phải vừa truyền tin bảo Tôn Minh đã mất rồi sao? Ai mà biết được là thật hay giả, tự dưng tung tin vào lúc này, rõ ràng là tung hỏa mù để rũ bỏ quan hệ đây mà. Tên tu sĩ kim đàn lúc nãy 89 phần chỉ là mồi nhử thôi. Chủ nhân, đã xảy ra chuyện gì vậy? Ấn ký tinh huyết kết nối huyết mạch đã tan biến hoàn toàn rồi. Xuyên Nhi nó đã mất rồi. Môn chủ bất giận, thiếu môn chủ là do kẻ nào làm? Môn chủ tha mạng,
lúc thiếu môn chủ gặp chuyện, chúng tôi cảm nhận rõ ràng có một luồng hơi thở luyện hư cảnh cùng với một luồng hơi thở kim đan cảnh cùng nhau chạy trốn khỏi cửa sổ. Tên tu sĩ kim đan đó chính là tên mặt trắng đã dụ dỗ thiếu môn chủ lên lầu. Còn luồng hơi thở luyện hư cảnh đó chính là Song Bạch Kiếm, tôn minh của Vạn Pháp Tông. Vẽ chân dung tên nhóc kim đan đó ra cho ta. Truy nã toàn thành, sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Ngoài ra truyền lệnh xuống, triệu tập tất cả tu sĩ từ hóa thần kỳ trở lên của Thục Môn, lập tức quay về Sơn Môn tập kết trở lệnh, nhất định phải khiến Vạn Pháp Tông đưa ra lời giải thích. Rõ, môn chủ. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi, anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Tiền bối, không biết ngài cần tìm thứ gì à? Đan dược, linh thảo, đan phương, binh khí đều có đủ cả. Ta cần đan dược để củng cố thần hồn và bồi bổ thần thức, phẩm cấp càng cao càng tốt. Tiền bối, nguyên liệu đan dược liên quan đến thần hồn cực kỳ hiếm, luyện chế cũng rất khó khăn, giá cả sẽ cao hơn nhiều so với đan dược thông thường. Linh thạch không thành vấn đề, chỉ cần đồ đủ tốt. Tiền bối xin đợi ở đây một chút. Trưởng quầy, mau ra đây ngay. Đạo hữu cần thần hồn đan phẩm cấp nào? Càng cao càng tốt. 3 viên đan dược này lần lượt là minh hồn đan, cố phách đan và định thần đan. 3 viên phối hợp sử dụng hiệu quả sẽ là tốt nhất. Nếu như thần hồn đan tốt nhất của quý tiện chỉ có vậy, thế thì ta không làm phiền nữa. Đạo hữu xin dừng bước. Tu vi nguyên anh kỳ mà khẩu khí cũng không nhỏ nhỉ. Ngay cả loại đan dược này mà cũng không lọt vào mắt xanh sao? Đạo hữu đợi một chút, lão phu ở đây còn một món bảo vật trấn tiệm. Đây chính là cửu chuyển dưỡng hồn đan, dùng hồn tinh nghìn năm, cùng với cửu diệt thanh liên, long hàm quả và hàng chục loại thiên tài địa bảo làm nguyên liệu. Sau đó dẫn địa hỏa, nung luyện kỹ lưỡng trong 9981 ngày mới có thể thành đan. Không ngoa khi nói rằng viên đan dược này cả Thiên Nguyên Thành cũng chỉ có linh đan phường của ta mới lấy ra được thôi. Cũng được, bao nhiêu linh thạch? 10 vạn linh thạch hạ phẩm. 10 vạn, ngươi coi ta là kẻ khờ để chém đẹp đấy à? Đạo hữu dừng bước. 8 vạn linh thạch thấy sao? 6 vạn thật sự không thể thấp hơn ấy 3 vạn. 3 vạn, cái giá này chém cũng ác thật đấy. Đạo hữu à, vốn liếng của viên cửu chuyển dưỡng hồn đan này cũng hơn 3 vạn rồi. Tôi nhập hàng cũng chẳng được giá đó đâu, thật sự là... Vậy thì thôi vậy. 4 vạn là được rồi chứ gì. 3 vạn rưỡi, bao vận chuyển luôn nhé. Dù sao cũng phải để lão phu có bát cơm ăn chứ. Trưởng lão, người này trông ra tay hào phóng quá, có nên phái người theo không? Người này nhãn quang không tầm thường, khí độ trầm ổn, rõ ràng chỉ là tu vi nguyên anh, nhưng khí trường lại áp đảo cả lão phu. Đa phần là con em của đại tông đại tộc đi ra. Vào lúc dầu sôi lửa bỏng này, đừng có tùy tiện rước họa vào thân. Với lại cái thành này chưa bao giờ thiếu những kẻ liều mạng cả. Một tu sĩ nguyên anh kỳ mà còn dám một mình mang theo trọng bảo ra đường, có mạng để dùng viên đan dược này hay không? Phải xem bản lĩnh của hắn rồi. Thằng nhóc, tụi tao chỉ cầu tài thôi. Ngoan ngoãn giao nộp đan dược với linh thạch vừa mua ra đây, có thể tha cho ngươi một mạng. Không ơi, không thể nào. Sao ngươi có thể? Thằng nhóc kia, ngươi đợi đấy. Hắc Hổ Đường sẽ không tha cho ngươi đâu. Kẻ điên nào dám ở địa bàn Hắc Hổ Đường ta hạ sát người hành hung? Đại trưởng lão, chính là hắn. Chính là thằng nhóc này đã hạ sát Mạnh Hộ Pháp, rồi đuổi theo hạ sát chúng ta đến tận đây. Chỉ là Nguyên Anh sơ kỳ, sao có thể hạ sát Mạnh Hổ Nguyên Anh trung kỳ được? Xem ra là trên người có dấu pháp bảo nghịch thiên nào đó, nên mới có thể vượt cấp hạ sát kẻ thù. Bắt lấy hắn cho ta. Người này vậy mà lại ẩn giấu tu vi. Chúng ta còn chưa kịp đi vào mà. Kẻ điên nào dám xông vào Hắc Hổ Đường ta, đổ sát môn nhân của ta. Song Bạch Kiếm. Lý môn chủ, kéo đến Sơn Môn Vạn Pháp Tông ta rình rang thế này là có chuyện gì? Con trai ta Lý Xuyên hôm nay ở Lâm Phong Các đã mất dưới Song Bạch Kiếm của thất trưởng lão Tôn Minh Quý Tông. Hôm nay nếu không đưa ra lời giải thích cho Thục Môn ta, hai đại tông môn sẽ khai chiến tại đây, bất tử bất hưu.
Lý môn chủ, chuyện này chắc chắn có hiểu lầm cực lớn. Hai vị trưởng lão Triệu Thương đã sớm ngã xuống ở khu mỏ Thiên Nguyên. Nhân chữ vật và bản mệnh pháp khí của hai người đều đã không thể tăm hơi đâu. Rõ ràng là có kẻ cố tình vu khống hãm hại, để ngồi không hưởng lợi mà thôi. Khéo miệng lắm. Con trai ta bị hạ sát, kiếm khí của Song Bạch kiếm vẫn còn rõ mồn một. Ngươi nói Tôn Minh đã mất, bằng chứng đâu? Mấy chục tông môn ngoại sáu của chúng ta đều bị Song Bạch kiếm của Tôn Minh, Vạn Pháp tông các người quát sạch sành xanh. Đến cả con chó giữ cửa nuôi ở Sơn Môn cũng bị trộm mất. Hôm nay chúng ta đến đây để đòi một lời giải thích. Dù có không cần Thục môn ta quyết tử, đám bia đỡ đạn này dù không gặm nổi khúc xương cứng này, cũng có thể khiến Vạn Pháp tông hao tổn nguyên khí. Sau đó Thục môn ta sẽ ngồi không hưởng lợi. Đây là uy áp của hợp thể cảnh. Là lão tổ xuất quan rồi. Thái thượng trưởng lão Lâm Bá Tiên, cường giả vô thượng hợp thể cảnh, có lão tổ trấn giữ. Hôm nay dù có biến cố lớn đến mấy cũng đều có thể hóa giải. Là hợp thể cảnh, cường giả đấy, mau chạy đi. Mọi ngành sự việc bản tọa đã rõ. Tôn Minh của thật đã mất. Nay có kẻ tiểu nhân hiểm độc âm thầm bày mưu, khuấy đảo phong vân Thiên Nguyên Thành. Hai tông môn chúng ta nên đồng tâm hiệp lực, lôi con chuột đang trốn trong bóng tối này ra, chứ không phải ở đây tự tàn sát lẫn nhau, để kẻ khác xem trò cười. Nếu không phải vì các lão tổ hợp thể cảnh của bốn đại thế lực đã sớm có thỏa thuận, nếu không phải cảnh diệt tông tuyệt vọng, thì không được tùy ý đổ sát đệ tử cấp thấp của đối phương. Em rằng lúc nãy mình đã phải bỏ mạng ở đây rồi. Nếu đã là hiểu lầm, vậy Thục môn xin không làm phiền lão tổ Thanh Tù nữa. Chúng ta xin phép cáo lui ngay. Đệ tử bái kiến lão tổ. Một lũ vô dụng bị người ta xoay như trong chóng trong lòng bàn tay, suýt chút nữa đã chôn vùi cơ nghiệp nghìn năm của tông môn. Trong vòng 3 ngày nhất định phải lôi cổ kẻ đứng sau ra. Đệ tử tuân mệnh, tiếp tục dốc toàn lực tìm kiếm lối vào di tích chiến trường thượng cổ, không được có nửa phần lơ là. Những ngày gần đây, Thiên Nguyên Thành có vài vị cường giả hợp thể cảnh âm thầm giáng lâm. Di tích sắp mở ra rồi, tranh giành cơ duyên chắc chắn sẽ vô cùng thảm khốc. Nếu cuối cùng đến cả chút canh thừa cặn bẩn cũng không chia nổi, nhất định sẽ trở thành trò cười lớn nhất cả Thiên Nguyên Thành này. Lão tổ yên tâm, chúng ta nhất định sẽ dốc hết sức để chiếm lấy tiên cơ, tuyệt đối không làm tổn hại đến uy danh của Vạn Pháp tông. Đại ca, đã 500 năm trôi qua rồi, anh thật sự vẫn muốn quay về trái đất sao? Vẫy trưởng, bắt một người mà được nhận tận 2 phần treo thưởng, cộng lại là tròn 20 vạn linh thạch luôn. Hai đại tông môn chịu chi quá nhỉ? Người này đã phạm chuyện gì mà khiến hai đại thế lực thù ghét hắn đến vậy? Nghe nói thiếu môn chủ của Thục môn bị hắn hạ sát rồi. Vạn Pháp tông thậm chí còn mất 2 vị trưởng lão, thù sâu oán nặng thế kia. Đương nhiên là phải chịu bỏ ra vốn liếng lớn rồi, tận 20 vạn linh thạch đấy, đủ để tu luyện từ Nguyên Anh kỳ lên đến Hóa Thần kỳ rồi đấy. Đám thế lực lớn này giàu thật, nằm mơ cũng thấy rồi. Có thể bị cả Vạn Pháp tông và Thục môn cùng lúc truy nã. Đâu phải hạng người mà ngươi và ta có thể chạm vào được. Biết đâu người ta đang đứng ngay trước mặt ngươi, nhìn chúng ta tranh giành tiền thưởng treo của hắn, mà ngươi cũng chẳng nhận ra được đâu. Kẻ này vô cùng xảo quyệt. Các ngươi tiếp tục theo dõi chặt chẽ, đừng bỏ qua bất kỳ chi tiết nào. Từ lời của những thế lực ngoại sáu bị cướp bóc lúc trước, có thể biết được rằng mỗi lần hung thủ xuất hiện, diện mạo và hơi thở đều hoàn toàn khác biệt. Nếu kẻ này không phải hành động theo nhóm, thì chắc chắn là có thuật dịch dung cao cường trong người, hoặc là thuật ẩn nấp thần bí. Lần này hắn đã cướp nhiều đồ như vậy. Tụ Bảo Các lại là nơi thích hợp nhất để tiêu thụ đồ gian ở Thiên Nguyên Thành. Ta không tin là người có thể nhịn mãi không xuất đầu lộ diện. Chỉ cần canh giữ ở đây, sớm muộn gì cũng tìm ra dấu vết thôi. Vị đạo hữu này muốn xem đan phương gì, trị thương, thối thể, tụ khí, phá cảnh, chỗ ta cái gì cũng có. Có đan phương loại thần hồn không? Có, đương nhiên là có rồi. Đan phương loại thần hồn là hiếm nhất. Chỗ ta vừa hay có vài bản tinh phẩm. Tam hồn cự đỉnh đan, chủ dược chính là khối an hồn hoa vừa mới mua được lúc nãy. Dược hiệu trực tiếp giúp thần hồn ngưng kết, rất có ích cho thương thế thần hồn hiện tại của ta. Đạo hữu thuật tinh mắt, bản này chính là bí phương tổ truyền của nhà họ Trương chúng ta. Tam hồn cự đỉnh đan, uống vào giúp thần hồn ổn định, thần thức tăng mạnh, tu luyện sẽ đạt hiệu quả gấp đôi mà tốn nửa công sức. Không giấu gì đạo hữu, đan phương này đừng nhìn danh tiếng vang dội thế thôi, thực ra ngưỡng cửa luyện chế không cao chút nào. Nguyên Anh kỳ là có thể khai lò rồi, nguyên liệu cũng không tính là khó tìm, cứ gom bừa một chút là luyện được thôi. Trương lão bát ta làm ăn xưa này không lừa giả dối trẻ, ở Đại Hoang Thành cũng là một nhân vật có máu mặt đấy, uy tín tuyệt đối đáng tin.
Ta tin lão mới là lạ đấy. Đan phương này dược lực cực kỳ bá đạo, mà lại cực kỳ tinh xảo, rõ ràng cần tu vi và thần thức luyện hư cảnh mới có thể khống chế chính xác hỏa hầu. Chỉ cần sai sót một chút là sẽ làm đan hủy người thương. Nhưng nếu như thật sự luyện thành, hiệu của em là còn mạnh hơn cả cửu chuyển dưỡng hồn đan. Bản này bao nhiêu linh thạch? Đây là bảo bối gia truyền đấy. Thiếu 8 vạn linh thạch là không bán đâu. 4 vạn, chốt đơn. Thấy đạo hữu thật lòng muốn mua, 4 vạn thì 4 vạn. Coi như là kết bạn vậy. Sao thế, số lượng có vấn đề gì à? Đủ rồi, số lượng vừa xinh. Huynh đệ sảng khoái thật, bản đan phương này thuộc về ngươi. Sau này có nhu cầu cứ việc đến tìm ta. Trường lão ban nhất định sẽ ưu đãi cho ngươi. Thằng nhóc ngốc này, trong cái túi trữ vật này không chỉ linh thạch không thiếu một xu, mà còn có cả một thanh linh kiếm phẩm giai bất phàm nữa. Đúng là trúng mánh rồi. Hê hê, đạo hữu, nơi này là buổi đấu giá cao cấp dành cho hóa thần kỳ trở lên. Vào cửa cần nộp 1 vạn. Linh thạch hạ phẩm, mong ngài lượng thứ. Chỉ riêng tư cách vào cửa thôi mà đã thu tận 1 vạn rồi. Đúng là cái tụ bảo các này đen quá mức rồi đấy. Đạo hữu không biết đấy thôi. Phí vào cửa này vừa là để đặt ra ngưỡng cửa, cũng là để tránh có kẻ đi tay không đến xem náo nhiệt. Đâu phải là sàng lọc người rảnh rỗi. Rõ ràng chính là một hình thức kiểm tra tài sản trá hình. Đạo hữu hãy dùng thẻ bài này để vào cửa. Lúc đấu giá chỉ cần giơ bài ra hiệu là được. Không phải nói đây là phiên đấu giá hóa thần kỳ sao? Phía trước sao vẫn còn những tu sĩ nguyên anh kỳ thế kia? Cái này thì người ngoại đạo rồi. Những người đó đều là đệ tử nòng cốt của các đại tông môn, được trưởng bối đích thân dẫn vào đấy. Đương nhiên là có đãi ngộ đặc biệt rồi. Phòng bao tầng 3, chẳng lẽ có cường giả hợp thể cảnh ngồi trấn giữ bên trong sao? Phải khiêm tốn một chút mới được. Một khi bị đối phương cưỡng ép dùng thần thức thăm dò danh tính, thuật ẩn nấp và liễm khí chưa chắc đã giấu giếm nổi đâu. Chư vị đạo hữu, lão phu Thẩm Thanh Sơn là đại trưởng quỹ, phân hiệu thành Thiên Nguyên của tụ bảo các. Đấu giá hội hôm nay, cảm tạ chư vị đã nể mặt quang lâm. Lão phu xin nói trước quy củ thế này. Bên trong tụ bảo các nghiêm cấm ẩu đả tranh cướp. Mỗi ân oán tình thù, sau khi ra khỏi cửa các hãy tự giải quyết. Nếu có kẻ nào dám làm loạn trong các, thì đừng trách tụ bảo các ta không khách khí. Được rồi, không nói nhiều lời thừa thãi nữa. Buổi đấu giá chính thức bắt đầu. Mời vật phẩm đấu giá đầu tiên. Vật phẩm đầu tiên, cự linh huyền ngọc. Từ ngọc này đã trải qua ngàn năm hấp thụ linh khí trời đất mới có thể hình thành. Khi Tạ Thiền đặt ở bên người, có thể gia tăng tốc độ hấp thụ linh khí. Nếu dùng để bố trận, làm trận nhãn, cũng có thể gia tăng đáng kể sự ổn định của trận pháp. Giá khởi điểm 80,11 triệu, 120,002 triệu, 7 triệu. Được rồi, tin rằng chư vị đạo hữu đều đã có thu hoạch. Thời gian không còn sớm nữa. Tiếp theo chính là bảo vật hạ màn của ngày đấu giá đầu tiên. Bảo vật này là thượng phẩm pháp bảo, một thanh phi kiếm. Thân kiếm được đúc bằng vạn năm huyền thiết, dung hợp với hàn anh kết tinh để thối luyện. Sắc bén vô song, hàn khí bức người, là một thanh phi kiếm thuộc tính băng cực kỳ hiếm thấy. Càng khó có được hơn chính là thanh kiếm này sau khi thối luyện dường như đã dẫn động tàn lôi. Trong kiếm ẩn giấu một luồng lôi ý. Khi xuất kiếm, băng hàn cùng lôi điện đồng phát, cực kỳ bá đạo. Thanh kiếm này tên gọi Xương Bạch. Giá khởi điểm hơn 100 vạn. Kiếm Xương Bạch, đây chẳng phải là phi kiếm bản mệnh của Tôn Minh, Vạn Pháp Tông sao? Nói như vậy, tin tức Tôn Minh bị tiêu diệt truyền trong thành hôm nay hóa ra là thật sao? Nhưng thanh kiếm này sao lại rơi vào tay tụ bảo các? Không hoảng, tụ bảo các xưa nay luôn giữ bí mật tuyệt đối thân phận người bán, hoàn toàn không cần lo lắng bị người khác truy tra. Thanh phi kiếm này danh tiếng lớn như vậy, nhất định có thể đổi được rất nhiều linh thạch. Phát tài rồi, hi hi. Chư vị, thần binh lợi khí thế này không phải lúc nào cũng gặp được đâu. Bỏ lỡ hôm nay, muốn tìm lại thanh thứ hai, em là khó hơn lên trời. Đạo hữu nào có ý định có thể bắt đầu ra giá. 25 vạn, 80 vạn, 90 vạn, 100 vạn, 120 vạn, 150 vạn linh thạch. Thanh kiếm này tuyệt đối không thể rơi vào tay người ngoài, nếu không Vạn Pháp Tông ta sẽ mất hết mặt mũi. Chúc mừng đạo hữu của Vạn Pháp Tông đã đạt được thần binh này. Buổi đấu giá hôm nay đến đây là kết thúc tốt đẹp. Hẹn gặp lại vào giờ này ngày mai. Tụ bảo các của Nhiên giữ chữ tín, dù bị trừ mất 3 thành hoa hồng, trong tay vẫn còn lại cả triệu linh thạch. Tên nhóc bán món đồ đó cũng thật là gan lớn. Phi kiếm lợi hại như vậy mà vứt xó không thèm ngó ngàng. Chắc không phải là công tử bột của đại tông môn nào đó chứ?
Pháp bảo nhiều đến mức không thèm quan tâm. Mặc kệ hắn đi, ôi mẹ ơi. Mày không có mắt hay sao, mù rồi à? Dám đụng chúng ông nội mày. Luyện hư cảnh, tiền bối bớt giận. Là tiểu nhân có mắt không tròng, đã mạo phạm ngài, lần sau chú ý một chút. Dạ, đa tạ tiền bối. Không đa tạ, tiền bối. May mà gặp phải tiền bối tính tình tốt. Nếu không hôm nay em là phải bỏ mạng ở đây rồi. Các người là ai? Chính là người đã bỏ ra 150 vạn trên sàn đấu giá. Nhị trưởng lão của Vạn Pháp Tông đã đấu được Kiếm Xương Bạch. Chẳng lẽ là do thanh kiếm đó gây ra chuyện sao? Nhưng tụ bảo các rõ ràng đã hứa sẽ giữ bí mật tuyệt đối. Thân phận người bán mà, sao có thể nhanh như vậy đã bị người ta tìm tới tận cửa? Các vị tiền bối, văn bối không biết đã đắc tội ở đâu. Đừng giả vờ nữa, Kiếm Xương Bạch đã ở trong tay ngươi. Thành thật khai mau, đồng bọn của ngươi còn những ai? Đồng bọn gì chứ? Tôi thật sự không biết các người đang nói gì cả. Lũ chó tụ bảo các đồ khốn kiếp. Chẳng phải đã nói là ẩn danh sao? Đây mà là bảo vệ quyền riêng tư của khách hàng à? Triệu linh thạch vừa mới tới tay, còn chưa ấm chỗ đã sắp xảy ra chuyện rồi. À, nhận chữ vật của tôi đâu? Giả vờ. Cứ tiếp tục giả vờ đi, không cần phí lời với hắn. Trực tiếp sư hồn, chân tướng tự nhiên sẽ rõ ràng. Không, các người không thể làm vậy. Tôi nói, các người hỏi gì tôi cũng nói. Thế nào rồi, tra được gì không? Không phải hắn. Hắn chỉ là một tán tu lẻn vào từ Đại Hoàng Ngưu, ngày thường làm những việc lừa gạt, giết người đoạt bảo. Hôm nay đụng phải một vị khách bán đồ, đối phương tùy tay ném cho hắn một túi trữ vật. Bên trong ngoài linh thạch còn có thanh kiếm xương bạch đó. Người bán đồ đó chính là kẻ đã hạ sát hai vị trưởng lão. Chính xác. Đối phương rõ ràng đã dùng bí thuật dịch dung cực kỳ cao minh, dung mạo và khí tức toàn bộ đều là giả. Tu sĩ luyện hư vừa nãy va vào trưởng lão bát, 89 phần 10 chính là hung thủ. Khốn kiếp. Lúc nãy tên đó còn cố ý gật đầu chào chúng ta, mà chúng ta lại còn đáp lễ lại nữa. Bị hung thủ đùa giỡn ngay trước mặt, đúng là nỗi nhục lớn lao. Mau đuổi theo, vô ích thôi. Kẻ này có hành tung cao minh, đến cả khí tức cũng có thể tùy ý biến hóa. Lúc này chắc chắn đã thay hình đổi dạng rồi. Chúng ta hoàn toàn không có cách nào truy kích. Vậy có cần mời lão tổ xuất quan không? Với tu vi hợp thể cảnh của lão tổ, có lẽ có thể tìm ra hắn. Lão tổ ngày thường đều bế quan khổ tu, nếu không phải lúc tông môn sinh tử tồn vong, tuyệt đối không được dễ dàng quấy rầy. Vậy phải làm sao? Chẳng lẽ cứ để tên nhóc đó nhờn nhơ ngoài vòng pháp luật sao? Mấy ngày này hắn chắc chắn sẽ còn xuất hiện. Pháp bảo và đan dược của hai vị trưởng lão tôn minh đều vương lại khí tức độc môn của tông môn. Từ ngày mai, phái trưởng lão và hộ pháp âm thầm bố trí trận pháp, quét sạch pháp khí trữ vật của những người ra vào. Chỉ cần có người mang theo bảo vật vương khí tức của bổn tông, mật pháp ngay lập tức sẽ có cảm ứng. Nhưng làm vậy liệu có đắc tội quá nhiều người không? Nhân chữ vật liên quan đến quyền riêng tư của tu sĩ, đột một dò xét chắc chắn sẽ dẫn đến bất mãn. Không quản được nhiều như vậy nữa. Kẻ này nếu đã luôn hành động một mình, chúng ta chỉ nhắm vào tán tu mà kiểm tra thôi. Những người này không môn không phái, dù có bất mãn cũng không dám công nhiên đối đầu với Vạn Pháp Tông ta. Đã rõ. Không ngờ trong túi trữ vật này lại có tới hàng triệu linh thạch. Ngoài ra còn có hơn 10 miếng đan phương ngọc giản. Trên rất nhiều ngọc giản vẫn còn lưu lại ấn ký thần hồn của chủ nhân trước, đa phần là giết người ở phía thành Đại Hoàng, rồi trốn đến thành Thiên Nguyên này để ngông cuồng. Giống như suy đoán lúc trước, Trương lão bát này cũng chẳng phải hạng lương thiện gì. Vốn dĩ ta muốn đem những pháp bảo không dùng tới đi đấu giá, nên đã mượn tay Trương lão bát để thăm dò rủi ro. Kết quả cũng tương tự như dự đoán. Con đường này hoàn toàn không thông. Xem ra bất kể ở thế giới nào, trước mặt kẻ có tiền có thế, cái gọi là ẩn danh đều chỉ là hình thức. Sau chuyện này, đối phương nhất định đã nhận ra ta nắm giữ bí thuật có thể tùy ý thay đổi diện mạo, ẩn giấu khí tức. Từ nay về sau tại thành Thiên Nguyên phải càng thêm thận trọng. Vị trí tốt thế này các người không giữ được. Chi bằng nhường lại cho chúng ta. Còn ai muốn tranh vị trí này nữa không? Tu vi của Lâm lão quỷ này rõ ràng lại có tiến triển, còn đáng sợ hơn cả lời đồn. Chư vị, vết nứt không gian hiện giờ vẫn chưa ổn định. Nếu đợi nó tự bình phục, ít nhất cũng phải 10 ngày nửa tháng. Chi bằng chúng ta hợp lực cưỡng ép ổn định không gian, để sớm vào di tích thì sao? Có thể. Đại ca, đã qua 500 năm rồi.
Huynh thật sự vẫn muốn trở về trái đất sao? Di tích cổ chiến trường cuối cùng cũng mở ra rồi. Nơi này quá âm tà. Và trong chẳng khác nào nộp mạng. Người đó tu vi thế nào mà chẳng hề hấn gì. Không nhìn ra được. Nhưng ít nhất cũng là từ Nguyên Anh kỳ trở lên. Hesi, bỏ đi, câu duyên này không phải thứ chúng ta có thể chạm vào. Đi thôi, mấy thứ quái quỷ này là gì vậy? Nhưng quái vật này lúc còn sống tu vi cực mạnh, sau khi mất, thần hồn và hài cốt bị âm sát chi khí nơi này giam cầm, biến thành vong linh. Nhục thân của chúng gần như bất tử, rất khó để tiêu diệt triệt để, trừ phi dùng một kích trực tiếp đánh nát hạt nhân hoặc dập tắt hồn hỏa của chúng. Nếu không sẽ nhanh chóng hồi phục. Thiếu các chủ, có cần ra tay cứu những người đó không? Không cần, mất thì cứ mất đi. Chỉ là lũ kiến hôi mà thôi. Ta ở lại nơi này chỉ để nắm rõ quy luật của lũ vong linh này, tiện thể đợi đám người này mất sạch, rồi thu hết bảo vật mà chúng đào được. Tiền bối, xin tiền bối cứu mạng. Văn bối nguyện dâng lên toàn bộ bảo vật, chỉ cầu ngài ra tay cứu giúp. Nếu đã thấy chết mà không cứu, vậy thì cùng nhau chôn thay tại đây đi. Chán sống rồi. Vốn dĩ các ngươi còn có thể sống thêm chốc lát nữa. Thiếu các chủ hảo kiếm pháp. Thiếu các chủ mới hơn 500 tuổi đã đạt tới Nguyên Anh đỉnh phong, hóa thần sắp tới rồi. Thiên kiếm các trong nghìn năm qua cũng không tìm ra người thứ hai với thiên tư của thiếu các chủ. Sau này thành tựu vị trí kiếm tiên cũng không phải là không thể. Đúng vậy, hi hi. Nhóc con, giao đồ ra đây. Vật vô chủ ai lấy được thì là của người đó. Có vấn đề gì sao? Hừ. Nói không sai. Nhưng loại tu sĩ cấp thấp như ngươi, mạng còn chẳng thuộc về mình, huống hồ là bảo vật. Không cần các ngươi ra tay. Chỉ là Nguyên Anh hậu kỳ, ta chỉ cần dùng một chiêu. Ta cũng muốn xem thử kiếm tu cùng cảnh giới ở thượng giới này rốt cuộc có mấy phần bản lĩnh. Đầu ta một chiêu. Sao có thể chứ? Chỉ thế này thôi à, còn chẳng bằng 1/1000 những gì ta thấy lúc Nguyên Anh. Thiếu các chủ cẩn thận. May mà. Có hộ mạng pháp bảo do Thái thượng trưởng lão đích thân luyện chế, nếu không ba người chúng ta ai cũng không gánh nổi trách nhiệm này. Tiêu diệt hắn, mau tiêu diệt hắn cho ta. Thanh thiên nguyên này từ khi nào lại xuất hiện một thiên tài kiếm đạo như vậy? Lúc này không phải là lúc kinh ngạc. Thiếu các chủ là hậu bối được Thái thượng trưởng lão yêu thương nhất, là hy vọng tương lai của Thiên Kiếm Các. Dám phá hủy bản mệnh kiếm của thiếu các chủ, hủy đạo tâm của ngài ấy, to gan lớn mật. Cẩn thận, kẻ này tuyệt đối không đơn giản, chắc chắn đã ẩn giấu tu vi. Toàn lực ra tay, không được giữ lại. Hiện giờ cảnh giới đã ổn định. Thân hồn lại được thối luyện nhờ tam hoa tụ đỉnh, vừa hay cần một trận ác chiến để mài giũa thực lực. Kiếm tu thông thường. Đa số dùng ý linh để tu hành bản mệnh kiếm. Hắn vừa ra tay đã là 3 thanh phi kiếm, cường độ thần hồn lại khủng bố đến vậy. Tiêu diệt hắn, phải băm vằm hắn ra vạn mảnh. Bổn thiếu chủ phải khiến hắn tan xương nát thịt. Những người này phối hợp của nhiên ăn ý, phải đợi bọn họ lộ ra sơ hở. Kẻ này vậy mà có thể hóa giải đòn tấn công của ba người chúng ta, không thể dây dưa thêm nữa. Có sơ hở. Lão nhị, luyện hư sơ kỳ. Ngươi vậy mà chỉ là luyện hư sơ kỳ, một luyện hư sơ kỳ lại hạ sát 2 tên luyện hư trung kỳ, lại có yêu nghiệt khủng khiếp đến thế sao? Không thể đánh tiếp được nữa. Là ngươi ép ta. Cái quái gì mà ai cũng thích chơi trò tự bạo thế nhỉ? Ngươi, sao ngươi vẫn còn phi kiếm? Điên rồi, toàn là lũ điên. May mà lúc ba vị trưởng lão rơi vào thế yếu, ta đã dốc sức bỏ chạy. Vụ tự bạo này định giữ cả ta lại đây luôn sao? Tiền ơ, tiền bối xin hãy tin ta. Tha cho ta đi, Thiên Kiếm Các chúng ta nguyện kết bằng hữu với ngài, sau này nhất định sẽ có trọng tạ. Ta vẫn thích cái bộ dạng ngông cuồng lúc đầu của ngươi hơn đấy. Đừng tiêu diệt tôi, cầu xin ngài đừng tiêu diệt tôi.
Cha tôi là các chủ thiên kiếm các, lão tổ của tôi là đại năng hợp thể cảnh. Người ngày thường yêu thương tôi nhất. Chỉ cần ngài tha cho tôi một con đường sống, chuyện hôm nay sẽ xóa sạch. Sau này ngài chính là khách quý của thiên kiếm các chúng tôi. Ngài muốn cái gì cũng được. Vậy sao? Vậy thì ta muốn mạng của ngươi. Ha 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 ha. Ngươi không tiêu diệt được ta đâu. Ta chỉ là không muốn vứt bỏ nhục thân này mà thôi. Ngươi hãy nhớ kỹ cho ta. Từ nay về sau, Hắc Thành Thiên Nguyên sẽ không còn chỗ cho ngươi dung thân. Thiên kiếm các nhất định sẽ khiến người tan xương nát thịt. Trên người ta có không gian chi bảo do đích thân lão tổ ban tặng. Hoàn toàn không thể ngăn cản được ta. Mối thù hôm nay, ngày sau ta nhất định sẽ bắt ngươi hoàn trả gấp trăm lần. Thủ đoạn của đại năng hợp thể cảnh đúng là rắc rối thật. Không thể nhổ cỏ tận gốc, vẫn để lại mầm họa rồi. Thôi kệ, thu gom chiến lợi phẩm trước đã. Hết.